Đây nước lèo. Đó. Cái xí quách này anh bán làm sao? Một phần 40, 2 cục. Một phần 40, 2 cục. Ẩn ngân chi thuật. Ý chứ có đâu có thiết xuyên vẫn có đề. Nói gì không biết nói gì. Đây xanh lè xanh lét luôn cả nhà ơi. Đây mặc áo xanh lá nữa. Rất là trùng hợp. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Phim Food Travel. Thì những ngày gần đây thì có đi qua quận 7 để quay một số quán ăn để gửi đến cho những bạn ở quận 7 có nơi để mà đi thưởng thức. Thì là bún bò Huế. Thì bữa nay chúng ta sẽ đi ăn hủ tiếu mì người Hoa. Đây là một địa điểm mà lần trước cách đây khoảng 1 tuần Phú đi quay phim thì có ăn sáng ở đây, thấy cũng ok, cho nên đã cũng tìm hiểu và xin phép để mà mình ghé lại mình quay, mình chia sẻ cho cả nhà. Ở đây làm cái sủi cảo nhìn nó đẹp lắm, hình thức rất là bắt mắt. Ở địa chỉ là số đường 40 số 40 42 đường 9A. Nói chung là mình cứ đi thẳng Nguyễn Văn Cừ qua tới cầu, đi thẳng Dương Bá Trạc luôn, rồi vừa tới vòng xoay đi thẳng luôn là tới thôi. Và bây giờ thì chắc là mời cả nhà qua tìm hiểu cũng như là xem cái giá cả giờ giấc ở đây như thế nào. Đừng quên xem hết clip để ủng hộ tụi mình nha, cũng như là like, share, ấn vào nút subscribe, ủng hộ kênh. Giờ phát sóng là 17 giờ hàng ngày. Rồi đi qua. Quán có tên là Lâm Đức Mì Gia. Rồi đây, hủ tiếu mì, sủi cảo, hoành thánh, mì khô dầu hào. Đây có bò kho, sườn kho nữa. Anh chủ bếp đang làm cái sủi cảo kìa cả nhà. Giờ chào hỏi. Chào anh Kỳ. Thì đây là anh Kỳ, thì Phú có liên hệ ảnh để mà xin phép quay. Anh đang làm sủi cảo với lại hoành thánh. Anh xếp đẹp lắm á nha cả nhà. Anh đang làm cái hoành thánh nè. Anh làm hoành thánh xong mới làm sủi cảo hả? Dạ. Trong đây là thịt không rồi đúng không anh? Dạ, thịt với chả cá. Thịt với chả cá. Với cá thác lát. Với cá thác lát. Dạ. Thịt chả cá, cá thác lát. Còn cái này? Còn cái này là sủi cảo. Nhân của bên sủi cảo. Anh làm vậy, anh coi sủi cảo luôn đi. Sẵn tiện coi anh làm luôn. Cái sủi cảo thì là cái bột khác. Trước giờ không để ý ha. Trước giờ em đi ăn em cũng tưởng là cũng xài chung một cái loại như vậy luôn. Không có, nó khác á. Hai cái ha. Nó khác nhau có như thế nào anh? Cái da của sủi cảo nó dày hơn. Dày hơn. Dạ, với nó lớn hơn. Cái này là có nấm à? Có nấm mèo. Nấm mèo. Với có tôm. Tôm.
Nhưng mà cái này là thịt không à hay là cũng có chả cá gì như cái kia không? Cũng có cái kia, cũng có chả cá. Anh bôi cái Không có nước, nó mới nước dính. trên nó dính. Đó, có một con tôm. Tiếp một cái nữa, coi anh thêm cái nữa thôi rồi anh làm hết thành phẩm cái dĩa mình coi. Một phần sủi cảo là 40 đúng không anh? Dạ. Một phần sủi cảo mình bán nó bao nhiêu? Dạ 40 có 3 con. Là ba con sủi cảo. 3 viên sủi cảo. Còn sủi cảo không thì được 5 con. Là cái mì sủi cảo là 3 cái. 40.000 là được 5 con. Rồi. Rồi, sau giây phút anh làm há cảo rồi với lại hoành thánh, sủi cảo hoành thánh. Thì bây giờ quên hỏi anh Kỳ nữa là mình chỉ bán buổi sáng thôi hả anh Kỳ? Đúng rồi. Hủ tiếu mì chỉ bán buổi sáng thôi. 6 giờ sáng bán tới 1 giờ chiều. 1 giờ chiều. Rồi em thấy có mấy cơm chiên bò nữa là anh cũng bán luôn hay sao? Không, cơm chiên bò đó là của trên lầu có cái chiên. Buổi sáng là chỉ bán những cái vậy thôi. Mình không có nghỉ ngày nào hết đúng không anh? Ngày chay mình có nghỉ không? Cũng có nghỉ nhưng mà vẫn bán. Dạ. Rồi. Có người thấy bán. Giờ chắc nhờ anh Kỳ chia sẻ mấy cái nguyên liệu ha. Đầu tiên là 2 cái nước này đi hả? Cái nước này nước gì anh? Cái này là nước dùng á, tại vì nước lèo là không có bỏ gia vị. Mình phải múc nước dùng vô thôi. Đó. Rồi. Sau cái này là tấp mỡ tỏi phi. Tỏi phi với cách mỡ. Rồi. Mấy cái này là anh Kỳ cứ chia sẻ đi. Dạ. Cái đó thì có thập cẩm. Hủ tiếu thập cẩm thì có thịt với thịt viên với gan cực tôm. Gan cực tôm là một tô thập cẩm là 40.000. Dạ. Đó. Đây, những cái đồ đã được làm chín nè. Nhưng mà em thấy là những cái đồ anh bày ra nó cũng hơi ít đó. Sao vậy anh? Tại vì đem ra nhiều quá sợ không đủ lạnh á. Rồi bán hết nhiều rồi đem ra thêm. Anh muốn giữ cái đồ tươi đúng không? Rồi bán tới đâu mình đem ra tới đó không mà cả nhà nhìn cái miếng thịt nó chín nè. Nhìn nó rất là săn và nó dày thịt. Có xá xíu nữa nè. Xá xíu này là cũng trong cái tô. Cũng là tự làm. Nhưng mà ý là nó cũng nằm trong tô thập cẩm luôn hay sao? Không có. Cái này là người ta kêu riêng. Hủ tiếu mì xá xíu hay là mì khô xá xíu. Rồi. Mì này thì sao? Mì này anh mì này là mì tươi mình lấy về. Dạ. Rau. Đây, những cái nào anh đã làm xong rồi nè cả nhà. Nhìn nó rất là đều. Bữa cái lần trước em ăn em có nghe một cái anh bạn em nói là hình như là anh ở bên Macau về hả? Dạ. Là anh cũng ở bên bển làm. Cũng làm trong bếp bán mấy cái hủ tiếu mì. Là tức là mà anh ở đây rồi anh qua bển hay là anh ở bển lâu rồi anh mới về đây? Ở đây qua bển làm xong rồi về. Rồi, xí quách cả nhà. Có cái sườn non ở trong góc không kìa? Anh lấy cái sườn non này mình chỉ có nhiêu đây thôi anh? Dạ, tại vì lâu lâu có mấy khách thích ăn mấy cái sườn non mà không thích nấu nước lèo đỏ. Rồi, là nước lèo của mình. Nước lèo của mình là nước lèo hầm xương đúng không? Dạ. Còn xương ở dưới không anh? Còn. Anh nhanh vớt cho tụi em coi với. Đây là nước lèo. Đó. Cái xí quách này anh bán làm sao? 1 phần 40 2 cục. 1 phần 40 2 cục. Rồi, vớt bỏ luôn. Xí quách này thịt nạc nhiều ha. Dạ. Ở đây mình lựa nạc nhiều. Chủ này hiền quá à. Có gì anh cứ chia sẻ đi.
Anh có cái gì có cái gì của quán hay hay anh chia sẻ cho tụi em biết đi. Kêu mà ông cùng cái mì khô sốt dầu hào. Anh có cái mì khô sốt dầu hào, đây là cái bình nè. Ở đây là thôi rồi. Không thấy được. Mì khô sốt dầu hào này là đặc chế đúng không anh? Dạ. Chế lại cái gia vị tự làm. Rồi nhưng mà bữa nay ăn hủ tiếu mì. Đúng rồi, cái hủ tiếu ở đây là ảnh xài là cái hủ tiếu sợi dạng sợi phở á, chứ không có xài cái loại cái sợi nhuyễn. Đúng rồi, cái đó là bánh sợi, còn cái này là hủ tiếu. Cái này sợi hủ tiếu. Đây luôn. Rồi bây giờ nhờ anh làm 3 tô. ba tô nữa là một tô hủ tiếu mì thập cẩm, một tô hoành thánh và một tô xí quách cho mọi người xem. Rồi ăn xí quách cả nhà ơi. Sự thầm lùng đó. Cái là ngâm cho nóng lại rồi. Dạ. Rồi có một sự thay đổi nhẹ là tại sao mình không ăn hai loại, đó là mình vừa lấy hoành thánh là sủi cảo. Tôi có bị lộn một cái gọi là cái há cảo, tại cái viên hình nó giống. Để này hình như cũng khoảng 10 phút không anh? Khoảng 10 phút. 10 phút rồi. Vô. Hủ tiếu mì nha. Vô luôn. Rồi ăn hủ tiếu mì anh bỏ hủ tiếu cũng nhiều nữa nè. Rồi lát hồi thêm một dắt mì nữa hả? Cho miếng mỡ cho nó không dính. Xong rồi anh mới trụng thêm một cái mì riêng. Chói khen quá vậy. Nắng lên đẹp quá. Nắng lên rực rỡ. Nồi thì sôi. Wow. Nước lạnh. Cho săn sợi mì lại. Vậy nó sẽ giúp sợi mì ăn mình nó dai giòn giòn. Lại thêm một lớp tỏi phi và tóp mỡ. Nước gia vị. Rồi. Xí quách đã nóng đã chín. Anh để riêng đi. Để riêng rồi. Dạ. Để đó hồi nó tràn tô. Tràn bờ đê nữa. Nó hết bài hay đó. Ồ. 40.000 hai cục. Hai cục nhưng mà rất là nhiều thịt. Rồi thêm một lớp phết tóp mỡ lên. Vị. Xà lách. Nước lèo. Đây là bắt luôn hết luôn. Xong rồi mới xếp nguyên liệu lên đúng không anh? Ơi số không? Dạ. Từ từ đây. Đó. Cho vô tô luôn. Vô tô luôn. Rồi. Thêm gì nữa không? Thêm rau. Có một sự cố nhẹ là anh Kỳ anh hiểu lầm là 3 tô là hủ tiếu mì nên anh làm cái tô bây giờ phải sửa lại, chỉ là tô xí quách không thôi. Em ăn cái tô kia là em ứ thự rồi. Vô. Thật ra là có đồ sẵn rồi đó cả nhà, nhưng mà thật ra là có đồ sẵn rồi đó, anh chỉ làm nóng rồi thôi, nhưng mà Phú nhờ anh làm lấy những cái mới vậy nè, mình bỏ vô nhìn cho nó hấp dẫn. Đó. Nóng quá rồi. Hủ tiếu. Dạ.
này anh làm tới 2 lớp lần đó, anh để vô vậy đó, xong cái anh phết một lít tỏi phi tóp mỡ vô. Rồi bây giờ mới làm tới mì. Thường mì người Hoa thì sẽ trụng như vậy rồi nhúng qua nước lạnh để cho cái sợi mì nó dai, nó giòn hơn cả nhà. Lại thêm một lớp. Cái này khách muốn ăn nhiều mình được đó anh. Cho em mấy viên tóp mỡ đi. Tưởng gì nó xin tóp mỡ to luôn Đó. Đấy. Rồi. Đó, đồ ăn chín rồi. Rồi, ok, tô này nhiêu? 40 ngàn. Không thêm không bớt. Không thêm không bớt. À, có thêm, có xin tóp mỡ thêm. Thêm miếng nữa anh, cho em thêm miếng nữa đi. Xin nước hả? Thêm nước. Rồi, nè, tôi xíu quách anh luôn. Diễn khâu. Bộ quanh tay. Ủa, là 40 ngàn là chỉ có 2 xíu quách thôi đúng không? Dạ. Là có thêm mì hay là cái gì không anh? Có thêm mì. Còn không có thêm mì thì 35 ngàn. À, không mì là 35 ngàn. Rồi. Vậy nếu mà không ăn mì thì chỉ có 35 ngàn cho hai cục này thôi. Rồi, thì bây giờ trước khi thưởng thức chúng ta cùng nhìn lại thì menu như là đồng giá là 40 ngàn thôi. Có hủ tiếu thập cẩm, bánh thánh, sủi cảo, xíu quách, xá xíu. Mình ăn cái nào thì mình gọi cái đó. Đặc biệt là có cái mì khô dầu hào sủi cảo. Thì cái này thì Phú chưa có thưởng thức. Cái này đợi ai ở gần đây thì thưởng thức về cho review cho mình nha. Nếu ai bạn nào thích ăn dạng mì khô về. Rồi, quán chỉ bán từ buổi sáng cho tới khoảng 1 giờ trưa là hết. Bây giờ thì Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà của chú anh chị cùng tới các bạn chúng ta thưởng thức mì người Hoa ở quận 7. Bây giờ mình sẽ làm cái chén chấm mà thông thường mà Phú thường làm ha. Như họ kiếm nó không có cái nắp màu xanh lá. Cái này là giấm nha. Đó, thường cái nắp xanh lá là chai nước tương. Bây giờ cái này nắp màu đỏ ghi chữ tương lên. Thường thì Phú pha cái này là theo tỷ lệ là 1:3. Tức là 1 giấm 3 tương. Đó. Ngon không thì hên xui. Cái khẩu vị của mình thì thôi đó. Để cho nó ngon thì là mình bỏ sa tế thêm nữa nè. Một. Thêm tương ớt nữa nè. Đó. Còn gì nữa không? Ai thích chanh nữa thì mình dắt thêm chanh, không thì thôi. Rồi. Đây. 2 tô. Tô xí quách 35 ngàn, không có mì. Ta nhìn ha. Rất là nhiều thịt. Và có tủy. Đó. Ý. Cái gì? Có một số khán giả góp ý mày là xin cái hút hút tủy. Thì biết mà. Tại vì lần trước là ăn á, là tại vì Phú không có hút. Phú hút là Phú hút sau đó chứ không có hút trong clip. Lát hồi Phú hút chứ. Rồi đây. Đây là hoành thánh và sủi cảo. Hoành thánh hay còn gọi là vân thôn nút mây. Bỏ qua đây cho qua to luôn rồi để cho nó đẹp đầy đủ luôn. Đó, hoành thánh và sủi cảo. Để đây nha. Để tôm đây lát hồi mà còn ăn nữa. Rồi ngoài mình lạc hai cái đây. Đây là tô 40 ngàn. Chúng ta sẽ có thịt nè, tôm nè,
2 viên cá viên nè, gan nè, rất là đầy đặn, rồi miếng cật. Đầu tiên nước lèo. Nước lèo đây nè sẽ trong. Hồi nãy là bây giờ tại vì để nãy giờ á, những cái tốp mỡ phi nó làm cho cái màu nước có màu nâu nâu. Nước lèo ở đây nó sẽ ngọt thanh đó. Ở đây sẽ có phục vụ mấy bạn nữ phục vụ bưng ra để cho mình nha. Đây làm miếng hủ tiếu mì. Tôi bỏ thêm đi nha. Ngọt thanh thôi nha cả nhà, cho nên mình nêm thêm cho nó đậm ha. Cái quán ở đây có không gian ngồi cũng mát mẻ và sạch sẽ. Đây, không gian đây cho cả nhà xem. 4 bàn thôi. Rồi, trộn lên nè. Và ớt cái sa tế này nè. Bỏ lên. Đó. Quên xin thêm rau rồi. Cá viên. Ăn luôn hả? Giòn, dai. Cảm giác cắn vô nó sật sật. Và cái cá viên nè, nó sẽ có một cái vị ở trong là nó sẽ có một cái vị mặn mặn nhẹ. Đó. Nhai rất là chắc luôn á. Con cá rất là chất lượng. Cọc. Ăn không phải không? Ok bạn. Chấm đều. Rất tươi mới. Đều. Không có bị cái mùi ngán. Tóp mỡ nè. Tóp mỡ nè. Tóp mỡ xinh đúng không? Ở này tóp mỡ xinh. Rồi, tới gì? Tới gan. Đó, miếng gan rồi cả nhà. Lật lên, lật xuống, tay ngang, tay trái, tay phải. Chấm luôn. Nói chung là cái cảm giác ăn cái tô này á, ở đây á, thì nếu mà ai mà thích mà dạng mà người Hoa nấu đậm quá thì có thể sẽ ăn sẽ cảm thấy nó sẽ không có quen. Mà ở đây mình ăn sẽ cảm thấy nó bị nó thanh, nó sẽ không có bị ngấy dầu mỡ nhiều quá. Đó là cái điều. Thường đậm nó bị dính cái bột ngọt không? Đúng rồi. Cái gan nó mềm, nó không có bị cái dạng là nó sượng sượng dày dày thật đó, cảm giác nhai nó mềm. Thường Phú không ăn gan á, Phú bỏ cho đầy đủ.
Hoành Thánh. Cái này để đặng ha. Cái gì? Có một cái mùi thơm. Nó là giòn dai. Còn một cái nữa là đó. Của sủi cảo. Sủi cảo với Hoành Thánh thì nó cũng tương giống nhau, mà khác là cái sủi cảo thường là có tôm, mà cái nhân ở đây nãy cả nhà mới thấy là có thêm nấm. Cái này nó tràn hơn. Tràn qua đi. Không. Còn thịt ở trong á, cái vị nó sẽ nêm, nó vừa thôi. Chúng ta chấm về là chúng ta ăn vô, ta cảm nhận được cái độ tươi, cái độ giòn của những cái đồ ăn của cái thịt ở trong này. Còn siêu quắc nữa. Rồi. Thử con tôm luôn đã. Ủa, thử con tôm luôn hả? Còn con tôm không bạn. cho nó sống sót hả bạn? Đấy, ăn ra đủ luôn. Đi chung hả? Đi chung đi hả? Đây. Rồi, ngon. Siêu quắc. Siêu quách lúc nào lên hình nó cũng đã các bạn. Hoành tráng. Rồi, mời bạn. Ăn sáng vậy thấy giống như là nghỉ ăn trưa luôn hả? Ăn hết cái này là no căng. Mềm thịt quá. Đó, bẻ nè. Ôi trời. Ôi. Đó, rất là mềm. Đây, màn hút tủy. Công cụ hỗ trợ. Còn bối. Không hút. Thân kỳ. Đâu, quay cái mặt qua đây cho À, có nhờ cắt cái này. Trọt đi ra đây. Khoan để rưới miếng nước này. Đó, thấm vô. Ghê vậy? Có kinh nghiệm gì không? Đó. Vui á. Nhìn nó vui sao á. What? Hết chưa? Chưa. Cái gì nó béo á. Hết đây rồi. Rồi rồi. Rồi, không có cả nhà nha. Ok luôn. Rồi ăn xong rồi giờ vô karaoke cả nhà. Giờ chắc chưa mở đâu. Nói chung là Hướng Tìm Hiểu thì là họ tích hợp luôn buổi sáng để bán đồ ăn sáng, buổi chiều là mở karaoke, buổi trưa là bán đồ ăn nè. Có cơm trưa 35.000 phần. Đó, cá kèo kho tiêu và xào cải chua. Cái này mới đúng. Canh cải xào chè. Đó. Đây. Vũ thấy có điểm tâm nữa mà nãy có hỏi thì hiện nay là chưa có, hiện tại là chưa còn cái điểm tâm này, cho nên chỉ có bán hủ tiếu mì này nọ thôi.
Rồi thì bây giờ chắc là để mà đánh giá một tí gọi là khách quan cho cả nhà và cô chú anh chị cùng các bạn nắm rõ hương vị đây ha. Thì có thể là do anh này ở bên Macau, anh nấu thì vẫn còn cái hương vị ở Macau, cho nên chưa đối với người Việt chúng ta thì chúng ta sẽ ăn dạng đậm đà hơn. Thì ở đây thì nấu sẽ còn hơi ngọt thanh. Nếu mà đói ăn đậm đậm mà như Phú á, thì có thể cả nhà sẽ ăn cảm thấy nó hơi lạc. Thì chúng ta sẽ thêm những cái tương ớt, nước tương vô thì cái nước lúc đó nó sẽ vừa lại hơn. Rồi còn ngoài ra thì các nguyên liệu mà chuẩn bị ăn thì rất là tươi nè, và nó được chuẩn bị rất là sạch sẽ. Ai ở gần quận 7 mình lỡ có thèm vừa hủ tiếu mì người Hoa mà mình không có dịp mình chạy cái đó thì buổi sáng đó, thì chúng ta ghé ở đây ăn thử rồi cho tụi mình bình luận ở dưới nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè, chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp.